Ôi mọi người, đi là trời nó còn tối thui nhẹ. Bây giờ là 6 giờ. Hôm nay trời hơi lạnh. Không có caffeine. Bỏ rác ra. Quá trời. Khuyên mà đường. Nay trời lạnh. Mặc cái này không có thấy cổ, không bị mập thấy không? Good. Nóng quá. Có nhiều bạn hỏi Bi làm nghề gì thì Bi làm về thuốc. Bi chỉ pha chế thuốc cho những bệnh nhân nào mà mắc bệnh ung thư. Trước khi mà bệnh nhân tới thì Bi sẽ clean up mấy cái chỗ mà Bi làm, rồi review mấy cái mà Bi sẽ cần trong ngày hôm nay.
Xe Vi đậu tuốt ở tầng 4 lận. Có thang máy nhưng mà Vi không đi thang máy, Vi đi bộ giống như exercise mỗi ngày. Bây giờ thì bị trang điểm tí xíu xong rồi đi ăn. Hôm nay là thứ sáu máu chảy về tim. Máu chảy về tim mà. Lâu rồi không có sử dụng cái này của Estee Lauder. Hôm nay thì hai tụi mình đi ăn với lại ba mẹ anh Khoa. Vì thích nhất là ăn tôm có vị Cajun ở cái chỗ này. Nhìn hấp dẫn chưa mọi người? Ở chỗ này hôm nay nó mới có cái bắp với lại cheese nên là đúng món yêu thích luôn. Ăn là phải canh me, thấy nó chín là ăn liền, còn để rồi là cút hết. Hồi nãy lúc mà chờ để ăn thì có qua cái tiệm Daiso ở kế bên nên là có mua cái bảng nhỏ để mà ghi những cái món đồ mà Bi cần phải mua rồi dán lên tủ lạnh để nhớ. Chữ Bi không có được đẹp nên các bạn đừng có cười nha. Buồn lại lên mạng shopping online. Bởi hỏi sao không tốn tiền, hỏi sao cứ nghèo hoài mà. Ăn gì đó? Hả? Đó, đi ăn gì đó? Nè đi hả? Mì tương. Ôi mì tương ha. Ngon không? Có không?
Mày ăn gì đó? Ăn gì? Ăn mì tương đen. Ồ, ăn mì tương đen kìa. Mì tương đen. Ba mẹ con nhà ăn mì tương đen. Ăn mì tương đen. Từ từ Ni. Kiểu gì Ni luôn á. Kiểu gì Ni nè. Ôi trời ơi Ni nè. Ôi trời ơi ba gà. Mời bé đừng lên ăn Mẹ bây giờ đi ăn mì tương đen. Ok. Sao khỉ làm sao? Dạ ăn với Hôm nay ở trong shopping mall nó có festival dành cho trẻ em á các bạn. Đi nhà làm hả? Gì á? Đẹp không? Chút nhói nhủi. che nắng sao? Phải tay che nắng.